Chiến trường Đông Âu ngày một tăng nhiệt, thêm nhiều binh sĩ thiệt mạng trong vụ tấn công ở Makivka, phía Nga nói gì? Ở phía ngược lại, Ukraine công bố hình ảnh vùng Donetsk đang cháy rực. Điều gì đang xảy ra? Giữa lúc đó, hai tướng hàng đầu Ukraine và Mỹ điện đàm thảo luận về giao tranh ác liệt ở Donetsk. Đáng chú ý, cựu tướng không quân Anh nêu 3 lý do Nga tăng cường tập kích bằng UAV ở Ukraine. Lý do đó là gì? Trước màn đối đầu ngày càng gay gắt giữa Nga và Ukraine, Anh cam kết hỗ trợ lâu dài cho Kiev sau khi gửi 1.000 tên lửa phòng không. Tổng thống Pháp nói Ukraine đang cần giúp đỡ hơn bao giờ hết. Ở diễn biến khác, 4 quan chức an ninh thiệt mạng trong vụ đánh bom xe ở đông nam Nigeria. Ngoại trưởng Nhật Bản bắt đầu công du Hoa Kỳ và 4 nước Latin. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến cuộc xung đột Đông Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Theo Sky News, Bộ Quốc phòng Nga ngày 4 tháng 1 năm 2023 cập nhật số binh sĩ Nga thiệt mạng trong cuộc tấn công của Ukraine tại Makivka vào đêm giao thừa đã tăng lên ít nhất 89 người. Trong tuyên bố mới nhất, Bộ Quốc phòng Nga khẳng định lý do chính cho những gì đã xảy ra là việc bật và sử dụng ồ ạt trái với lệnh cấm điện thoại di động của các binh sĩ trong khu vực Ukraine có thể tấn công. Bên cạnh đó, phía Nga còn cho biết rằng phó chỉ huy của trung đoàn, Trung tá Pachurin, cũng nằm trong số những người thiệt mạng trong vụ oanh kích. Trước đó, bộ này cho rằng Ukraine đã thực hiện vụ tấn công bằng 6 tên lửa HIMARS do Mỹ sản xuất. Makivka là một thị trấn ở khu vực phía đông Donetsk do Nga kiểm soát một phần. Tờ Reuters, nhân viên cứu hộ khẩn cấp ngày 3 tháng 1 đã dọn dẹp đống đổ nát của một tòa nhà ở thành phố Makivka thuộc khu vực do quân nhân Nga kiểm soát ở tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Tòa nhà này từng là một trường cao đẳng dạy nghề, bị pháo kích hôm 1 tháng 1, khiến ít nhất 63 binh sĩ của Moscow thiệt mạng. Theo các báo cáo, khu vực tòa nhà đã được chuyển thành doanh trại tạm thời, dành cho các tân binh Nga được gọi nhập ngũ cũ năm ngoái và đưa tới Ukraine. Ông Dani Bezonov, một quan chức địa phương do Moscow bổ nhiệm cho biết, trường cao đẳng đã bị pháo phản lực HIMARS do Mỹ chế tạo tấn công vào ít phút sau thời khắc giao thừa năm 2023. Bộ Quốc phòng Nga vào 36 giờ sau đó đã xác nhận vụ tấn công. Ở một đoạn cuối dài 528 chữ, trong bản báo cáo cập nhật tình hình chiến đấu hàng ngày ở Ukraine, bộ này xác nhận có 63 binh sĩ Nga thiệt mạng, đánh dấu vụ pháo kích khiến lính Nga tử thương nhiều nhất kể từ ngày 24 tháng 2 năm 2022. Theo Reuters, các blogger quân sự Nga cho rằng thiệt hại có thể còn vượt quá 63 người. Nhiều chuyên gia quân sự và một số nghị sĩ Nga cho rằng doanh trại không được che chắn kỹ càng, thậm chí còn chứa nhiều đạn dược để phát nổ, khiến hậu quả càng nghiêm trọng hơn. Phía Ukraine ước tính có tới khoảng 400 binh sĩ Nga thiệt mạng, nhưng các chỉ huy của Moscow đã chỉ trích báo cáo đó là phóng đại. Ryba, một blogger ủng hộ Điện Kremlin và có hơn 1 triệu lượt theo dõi trên Telegram cho rằng bên cạnh gần 70 người tử vong, có 100 binh sĩ khác bị thương trong trận pháo kích. Ryba nói có khoảng 600 người hiện diện trong tòa nhà và cùng nhau xem TV đón giao thừa khi vụ tập kích xảy ra. Reuters nói chưa thể xác thực các báo cáo về tình hình giao tranh. Trang tin 63.au có trụ sở tại Samara, thành phố lớn thứ 6 của Nga, đã trích lời tỉnh trưởng Samara, ông Dmitry Azarov cho biết một số binh sĩ thiệt mạng đến từ địa phương này. Vị quan chức đề nghị thân nhân đến trung tâm tuyển mộ binh sĩ ở các địa phương để tìm hiểu thông tin. Trong khi đó, để đáp trả vụ tập kích của Ukraine, Phó Cục trưởng Cục Chính trị, Quân sự của lực lượng vũ trang Nga, Trung tướng Sergei Sevrikov cho biết lực lượng vũ trang Nga đã tiến hành các cuộc không kích gần ga đường sắt Drukivka ở Donetsk, thông tin do TASS đăng tải. Cụ thể, ông Sergei Sevrikov cho biết lực lượng Moscow đã tiêu diệt 200 quân nhân Ukraine, phá hủy 4 bệ pháo HIMARS, 4 tổ hợp AM-70 MLRS và hơn 800 tên lửa. Một địa điểm triển khai tạm thời của một đơn vị quân đoàn nước ngoài ở khu vực Malovska cũng đã bị quân đội Nga tập kích và hơn 130 lính đánh thuê nước ngoài đã bị tiêu diệt, ông Sevrikov cho hay. Ở phía ngược lại, theo Reuters đưa tin, cảnh sát Ukraine ngày 3 tháng 1 công bố hình ảnh một sân trượt băng và các tòa nhà bốc cháy dữ dội ở trung tâm thị trấn Drukivka thuộc tỉnh Donetsk. Tỉnh trưởng Pavlo Kirilenko cho biết
một nhà ga, một nhà thờ và khu công nghiệp đã bị tàn phá trong 3 vụ oanh kích liên tiếp vào thị trấn. Ít nhất một người dân bị thương. Video của cảnh sát địa phương cho thấy đội cứu hộ đang hỗ trợ người dân sơ tán. Nhiều ngôi nhà bốc cháy. Sĩ quan tên Dimitri Kidiabin cho biết một khu công nghiệp gần ga tàu hỏa và khoảng 20 tòa nhà chung cư đã bị tàn phá. Reuters hiện chưa thể kiểm chứng thời gian và địa điểm ghi hình video. Phía Nga chưa bình luận. Kể từ khi xung đột bùng nổ ở Ukraine ngày 24 tháng 2 năm ngoái, vùng Donbass là nơi chứng kiến giao tranh ác liệt bậc nhất. Giữa lúc đó, theo CNN đưa tin, Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Ukraine Valery Zaluzhny vừa điện đàm với Chủ tịch Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley lần đầu tiên trong năm mới 2023. Trong đó, tướng hàng đầu Ukraine đã cảm ơn tướng Milley giúp thúc đẩy gửi cho Kiev nhiều hệ thống phòng không do phương Tây chế tạo. Tướng Zaluzhny nói chi tiết về các vụ oanh kích của Nga từ ngày 31 tháng 12 năm 2022 đến sáng thứ Ba ngày 3 tháng 1 vừa qua. Phía Ukraine báo cáo Nga đã phóng 14 tên lửa hành trình và triển khai 94 máy bay không người lái vũ trang. Bên cạnh đó, tướng Zaluzhny cũng tóm tắt cho ông Milley về tình hình chiến lược và cục diện chiến đấu hiện nay ở Ukraine, chủ yếu là giao tranh trên bộ và trên không. Viết trên Twitter ngày 3 tháng 1 về cuộc điện đàm, ông Zaluzhny cho biết tình hình chiến đấu cực kỳ khốc liệt ở phòng tuyến Savato-Kerimina cũng như hướng Lysychan. Thách thức lớn nhất vẫn nằm ở các khu vực Solidar, Bakhmut, Mayos. Bất chấp nhiều binh sĩ tử trận, Nga vẫn nhất quyết muốn tiến công. Tuy nhiên, các đơn vị lực lượng tự vệ Ukraine đang cố gắng vượt qua áp lực để bảo vệ phòng tuyến. Theo CNN, thành phố Kremina đang trải qua giao tranh ác liệt vì vị trí chiến lược của nó. Thành phố do Nga kiểm soát từ mùa xuân năm 2022, có chứa một tuyến đường huyết mạch theo hướng Bắc Nam để đi tới Savatov. Quân đội Nga sử dụng con đường này để vận chuyển nhu yếu phẩm và thiết bị hậu cần. Nếu như để mất Kremina, phía Nga sẽ gặp khó khăn lớn để bổ sung nguồn lực cho binh sĩ ở thành phố Severodonetsk. Tướng Ukraine cho biết quân đội của ông vẫn giữ chặt các phòng tuyến, đồng thời tìm cơ hội phản công ở nhiều nơi thuộc Donetsk. Ông Zaluzhny cũng nói binh sĩ Ukraine quyết tâm bảo vệ các phòng tuyến ở tỉnh miền Nam Zaporizhia và tăng cường nỗ lực chống Nga pháo kích dồn dập vào thành phố Kherson. Hiện phía Moscow chưa bình luận về các tuyên bố nói trên. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày 31 tháng 12 khẳng định thắng lợi của Moscow trong chiến dịch quân sự đặc biệt là một điều tất yếu. Trước đó, Tổng thống Ukraine Zelensky tối ngày 2 tháng 1 cảnh báo Nga dường như sẽ tăng cường sử dụng máy bay không người lái UAV để tập kích khắp Ukraine. Ông Shin Bell, phó nguyên soái về hưu của Không quân Anh, đã nêu ra 3 lý do để Nga tiếp tục tấn công UAV ở Ukraine. Ông nói trên đài Sky News, Nga đang dùng UAV nhắm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng then chốt trên khắp Ukraine. Có ít nhất 3 lý do cho việc này. Thứ nhất, Nga muốn bào mòn tinh thần của người dân Ukraine, khiến họ không còn muốn ủng hộ chính quyền ông Zelensky. Thứ hai, Nga muốn trả đũa. Moscow chắc chắn rất tức giận khi Ukraine có thể tấn công UAV nhằm vào căn cứ không quân Engels nằm sâu trong lãnh thổ Nga. Theo các báo cáo, oanh tạc cơ ở Engels bị hư hại và 3 quân nhân tử vong. Và lý do thứ ba, quân Nga đang mất dần động lực ở Ukraine. Vì vậy, họ muốn đẩy mạnh oanh kích để có thêm thời gian củng cố sức mạnh, bố trí các đợt tấn công mới nhằm kiểm soát thêm các phần lãnh thổ. Phó nguyên soái về hưu Sean Bell nêu ý kiến. Hiện Nga không bình luận chi tiết về các kế hoạch tấn công UAV. Trước đó, Điện Kremlin từng nói các đợt oanh kích là một phần trong chiến dịch quân sự đặc biệt nhằm phi quân sự hóa và phi phát xít hóa nước hàng xóm. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu thừa nhận tình hình khó khăn ở Ukraine, nhưng khẳng định luôn tin tưởng vào chiến thắng cuối cùng. Trong lúc chiến trường Đông Âu ngày càng trở nên khốc liệt, Thủ tướng Anh Rishi Sunak khẳng định với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky rằng London sẽ tiếp tục hỗ trợ lâu dài cho Kiev. Ông Sunak nhấn mạnh, chính phủ Anh đang làm việc để cung cấp thêm thiết bị những tuần và tháng sắp tới. CNN trích thông báo của phố Downing cho biết, sau cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo vào trưa ngày 3 tháng 1. Một phát ngôn viên chính phủ Anh nói thêm, các nhà lãnh đạo đã thảo luận về các vụ tập kích bằng máy bay không người lái ở Ukraine trong nhiều ngày gần đây. Thủ tướng Rishi Sunak bày tỏ, người dân Anh mong muốn sẻ chia với người dân Ukraine khi họ tiếp tục chịu đựng các vụ oanh kích tàn khốc. Phố Downing thông báo, Thủ tướng Sunak đã khẳng định Ukraine có thể trông cậy vào sự giúp đỡ của Vương quốc Anh về lâu dài. Một minh chứng rõ ràng là gần đây Anh đã gửi hơn 1.000 tên lửa phòng không. Hiện các công việc đang được thực hiện để gửi cho Ukraine thêm thiết bị trong những tuần và tháng trước mắt. Theo CNN, ông Sunak khẳng định với Tổng thống Zelensky rằng các nước đối tác thuộc lực lượng viễn chinh chung sẽ phối hợp chặt chẽ để viện trợ các thiết bị mà Kiev cần có nhất. Lực lượng viễn chinh chung là một đơn vị phản ứng nhanh do Vương quốc Anh lãnh đạo, bao gồm các thành viên Đan Mạch, Phần Lan, Estonia, Iceland, Latvia, Litva
Hà Lan, Thụy Điển và Na Uy. Bên cạnh đó, theo Reuters đưa tin, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Thụy Điển Ulf Christensen đã tái khẳng định sự ủng hộ dành cho Ukraine khi hai nhà lãnh đạo gặp nhau hôm 3 tháng 1 ở Paris. Thủ tướng Thụy Sĩ chọn Paris là điểm công du nước ngoài đầu tiên của ông kể từ khi nhậm chức. Một phần là do từ ngày 1 tháng 1, Pháp đã trao lại ghế Chủ tịch Liên minh châu Âu cho Thụy Điển nắm giữ luân phiên, kéo dài trong 6 tháng. Trong cuộc thảo luận riêng, Tổng thống Macron nói với báo chí, chúng tôi sẽ bàn bạc về quyết tâm bắt ngang chịu trách nhiệm cho những gì đã gây ra ở Ukraine. Khi mùa đông đã đến, người Ukraine cần có sự giúp đỡ của chúng ta hơn bao giờ hết. Thủ tướng Thụy Điển Christensen nhấn mạnh, chiến thắng của Ukraine là rất cần thiết với châu Âu và cả thế giới. Theo Reuters, hai nhà lãnh đạo cùng thảo luận về nỗ lực của Thụy Điển cùng nước hàng xóm Phần Lan gia nhập NATO. Ông Macron nói rằng, hy vọng hai nước Bắc Âu có thể tham gia vào liên minh càng sớm càng tốt. Ngoài ra, theo Reuters, hai nhà lãnh đạo còn có kế hoạch thảo luận về năng lượng hạt nhân. Thủ tướng Thụy Điển vào sáng ngày 3 tháng 1 nói với báo chí, đất nước của ông có thể cân nhắc mua các lò phản ứng hạt nhân từ Pháp để tăng cường nguồn cung cấp điện. Ở diễn biến khác tại khu vực Tây Phi, theo The Washington Post, giới chức Nigeria hôm 3 tháng 1 năm 2023 cho biết 4 quan chức an ninh đã thiệt mạng trong vụ đánh bom xe nhắm vào một cựu quan chức chính phủ ở đông nam nước này. Cụ thể, cảnh sát địa phương Mohammed Bade cho biết 3 sĩ quan cảnh sát và một sĩ quan bán quân sự đã thiệt mạng trong vụ tấn công nhằm vào đoàn xe chở cựu thống đốc Ikedi Ohakim ở bang Imo. Thống đốc Ohakim bị phục kích nhưng được bảo vệ và thoát được, ông Bade nói. Trong khi đó, 4 nhân viên an ninh đã thiệt mạng trên một chiếc xe khác. Vụ tấn công đã cho thấy sự thất bại của chính phủ trong nỗ lực nhằm khôi phục hòa bình ở một số bang phía đông nam Nigeria, nơi đang xảy ra xung đột, ông Bade nói. Các cuộc tấn công đã gia tăng ở đông nam Nigeria trong những năm gần đây. Đây là hành động được cho là nhóm người thuộc phe ly khai muốn tách khỏi quốc gia Tây Phi để thành lập một nhà nước độc lập. Nhóm người này tự nhận mình là người bản địa Biafra, không ngừng kêu gọi trưng cầu dân ý, và kèm theo đó là cuộc tấn công ngày càng gia tăng. Các chuyên gia cho rằng nhóm người này thường thực hiện các cuộc tấn công nhắm vào những người nổi tiếng và lực lượng an ninh ở phía đông nam. Giới chức này cho biết đã tiến hành một cuộc truy lùng để bắt giữ những kẻ liên quan đến vụ tấn công. Trong khi đó, vụ việc cũng đã khiến cư dân địa phương lo ngại rằng an ninh khu vực sẽ bị đe dọa, đặc biệt là thời điểm bầu cử tổng thống của đất nước sẽ diễn ra vào tháng 2 tới đây. Tình trạng bạo lực tại Nigeria xảy ra vài tháng sau một vụ phục kích nhằm vào một nhà lập pháp ở bang Anambra ở phía đông nam, khiến 4 cảnh sát thiệt mạng hồi tháng 9 năm 2022. Theo NHK, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi bắt đầu rời Nhật Bản vào hôm 4 tháng 1 năm 2023 để thực hiện chuyến công du đến 4 quốc gia Mỹ Latin và Hoa Kỳ. Trong chuyến công du kéo dài đến giữa tháng 1, ông Hayashi dự kiến sẽ có cuộc hội đàm với những người đồng cấp ở Mexico, Ecuador, Brazil và Argentina. Bên cạnh đó, nhà ngoại giao cũng sẽ kêu gọi các bộ trưởng hợp tác trong việc đối phó với giá lương thực và năng lượng tăng vọt trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, cũng như đảm bảo nguồn cung tài nguyên khoáng sản ổn định. Cũng trong chuyến công du lần này, ông Hayashi cũng dự kiến tổ chức phiên tranh luận cấp bộ trưởng về pháp quyền tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở bang New York của Mỹ. Nhật Bản kể từ ngày 1 tháng 1 sẽ đảm nhận vai trò ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong 2 năm. Quốc gia này cũng sẽ giữ chức chủ tịch luân phiên hàng tháng của Hội đồng vào tháng Giêng. Trong cuộc tranh luận, ông Hayashi có kế hoạch nhấn mạnh tầm quan trọng của việc củng cố trật tự quốc tế, chú ý đến cuộc xung đột đang diễn ra tại Ukraine, cũng như các hoạt động trên biển ngày càng gia tăng của Trung Quốc. Ngoài ra, các cuộc đàm phán 2+2 giữa các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng của Nhật Bản và Hoa Kỳ cũng sẽ được lên kế hoạch trong chuyến thăm lần này của ông Hayashi. Hồi tháng trước, chính phủ Nhật Bản đã thông qua chiến lược an ninh quốc gia mới nhằm cải tổ chiến lược quốc phòng của đất nước. Một trong những chính sách mới sẽ bao gồm những điều khoản cho phép Nhật Bản sở hữu năng lực phản công để ngăn chặn các vụ tấn công tên lửa từ những quốc gia khác. Đài NHK dẫn nguồn tin từ chính phủ Trung Quốc cho biết, trong bối cảnh các ca nhiễm COVID-19 tiếp tục gia tăng, số lượng du khách trong nước trong kỳ cuối năm và năm mới chỉ ở mức khoảng 40% so với trước đại dịch. Theo đó, thị trường du lịch nội địa Trung Quốc đã đón 52,71 triệu lượt di chuyển trong 3 ngày nghỉ lễ, từ 31 tháng 12 năm 2022 đến ngày 2 tháng 1 năm 2023. Điều này cho thấy mức tăng 0,4% so với cùng kỳ năm ngoái, khi Bắc Kinh còn áp dụng các hạn chế nhằm kiểm soát dịch COVID-19. Tuy nhiên, con số này chỉ bằng 43% so với 4 năm trước khi đại dịch bắt đầu. Theo NHK, chính phủ nước này đang kêu gọi nối lại các hoạt động kinh tế sau khi nới lỏng các hạn chế hồi tháng trước. Những địa điểm nổi tiếng như quảng trường Thiên An Môn và các cơ sở thương mại ở thủ đô Bắc Kinh đã nhộn nhịp trở lại trong thời gian nghỉ lễ. Tuy nhiên, ngành du lịch dường như vẫn chưa phục hồi hoàn toàn, vì người dân có thể đã chọn đến các điểm du lịch gần hơn.
thay vì các chuyến đi xa đến các tỉnh thành khác. Dự kiến một lượng lớn người dân sẽ về quê trong dịp Tết Nguyên đán của Trung Quốc kéo dài 7 ngày, kể từ ngày 21 tháng 1 tới đây. Trong khi đó, tình hình lây lan hiện nay của dịch bệnh tại các thành phố và khu vực nông thôn, hệ thống y tế đang bị quá tải, nhân viên tại các cơ sở y tế đang phải vật lộn để đảm bảo nguồn cung cấp thuốc cho bệnh nhân. Theo Reuters đưa tin, một chiếc xe chở 2 người lớn và 2 trẻ em đã lao xuống một vách đá ở hạt San Mateo của California hôm 2 tháng 1 năm 2023 vừa qua. Giới chức địa phương cho biết, vụ việc xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 1 tại khu vực đường Trượt Ma Quỷ, nằm cách San Francisco khoảng 32 km. Nhà chức trách cho biết chiếc Tesla đang di chuyển thì chệch khỏi đường, va đập và bị lật. Các nhân viên chứng kiến tại hiện trường vụ tai nạn đã gọi dịch vụ cứu hộ khẩn cấp. Ngay sau đó, các nhân viên cứu hộ đã có mặt cùng với một chiếc trực thăng thực hiện giải cứu người bị nạn. Các quan chức cho biết tất cả 4 người đã được giải cứu thành công và hiện đang trong tình trạng ổn định. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.